mừng các bạn đã quay trở lại với Feedy Việt Nam. Ngày hôm nay mình sẽ làm món thịt heo sốt me cay, vừa lạ miệng, hấp dẫn, lại cực kỳ phù hợp cho những bữa cơm cuối tuần. Các bạn cùng tham khảo để thực hiện nhé. Đối với khẩu phần ăn từ 4 đến 6 người thì chúng ta có thể sử dụng khoảng 600g thịt heo thái miếng, cho 1/2 thìa cà phê muối, 1/2 thìa cà phê hạt tiêu vào trộn đều để thịt ngấm gia vị. Sau đó sử dụng một tô to cho 50g bột mì, 50g bột gạo tẻ, 20g bột năng, rồi thêm 100ml nước. Khuấy đều lên các bạn nhé. Tiếp theo, cho lần lượt thịt heo vào hỗn hợp bột vừa pha. Các bạn phủ đều lớp bột xung quanh từng miếng thịt như thế này, rồi cho vào dầu nóng chiên vàng. Khi chiên, các bạn nên để lửa lớn hơn một chút và nhớ chiên ngập dầu để món ăn của chúng ta được vàng đều và đẹp mắt hơn. Sau khi chiên xong, chúng ta sẽ pha 2 thìa canh đường, 2 thìa canh nước cốt me, 2 thìa canh nước mắm, 1 thìa canh tương ớt vào và khuấy đều làm nước sốt. Cuối cùng chúng ta sẽ sử dụng một chiếc chảo lớn, đun nóng dầu ăn, cho tỏi băm, hành băm, ớt băm và phi thơm. Khi các nguyên liệu này đã chuyển màu vàng thì chúng ta sẽ cho thịt heo vào rảo đều. Lưu ý đảo thật đều tay rồi cho các hỗn hợp sốt vừa pha vào nhé. Chúng ta thêm một chút lạc rang, gừng rang và làm món thịt heo sốt me cay đã hoàn thiện rồi đó. Bây giờ mình sẽ bày món ăn này ra đĩa và mời người thân thưởng thức thôi nào. Hương vị của món ăn này sẽ khiến gia đình của bạn ngạc nhiên đấy. Cùng trổ tài ngay và đừng quên like and subscribe kênh YouTube của Feedy Việt Nam để theo dõi nhiều món ăn ngon và hấp dẫn hơn nhé.